Nguyên chủ Trương Hồng Thành vì tình mà tự vẫn. Tôi đã trọng sinh vào cơ thể anh ta, nhận được một thứ có thể xuyên qua hai thời đại qua chiếc phong bì cũ, từ đó nghịch thiên cải mệnh. Chậu than trong phòng đã tắt lịm, nhưng Trương Hồng Thành vẫn không dám lơ là. Bò đến cửa sổ bắt đầu hít thở thật sâu không khí trong lành. Cảnh tượng ngoài cửa sổ khiến anh vô cùng xa lạ. Nhìn lướt qua, đâu đâu cũng là những ngôi nhà cấp 4 gạch đỏ thấp bé. Lối đi giữa các ngôi nhà hiếm khi có mặt đường cứng, gần như toàn là đường đất. Trên tường bao quét đầy các khẩu hiệu cách mạng. Thời gian là năm 1972. Bản thân chẳng qua chỉ chợp mắt một lúc trước máy tính. Tại sao vừa mở mắt ra đã biến thành một người khác? Trương Hồng Thành của năm 1972, con em công nhân bình thường của nhà máy cơ khí huyện Bảo Lăng. Năm nay 19 tuổi, tốt nghiệp cấp 3 được 1 năm, sống cùng mẹ kế và em gái cùng cha khác mẹ. Ở trên bàn, Trương Hồng Thành tìm thấy một bức thư chia tay. Có lẽ một ngày nào đó, em thực sự không chịu nổi những ngày tháng đó và nỗi nhớ anh. Em sẽ chọn một sự kết thúc dứt khoát. Nguyên chủ vì không chịu nổi việc bạn gái chia tay và sự kích động từ những lời lẽ trong thư, nên đã dứt khoát tự vẫn vì tình cho xong chuyện. Ngu ngốc, Trương Hồng Thành lại xem kỹ một lần nữa. Bức thư được gọi là thư chia tay này, cô bạn gái này trong bức thư chia tay dài tổng cộng 44 câu, đã 11 lần liên tiếp nhắc đến em trai mình. Em trai bạn gái năm nay cũng đến tuổi, bị thông báo năm nay bắt buộc phải đi về nông thôn lao động. Hesi, đồ ngốc, bạn gái cậu gần như đã nói huỵch tè ra là muốn cậu nhường cơ hội được ở lại nhà máy cho em trai cô ta đấy. Mở chiếc hộp sắt trên bàn ra, bên trong đặt một chiếc phong bì cũ kỹ. 4 cạnh của chiếc phong bì này in một vòng những đường kẻ màu đen, khiến người ta ấn tượng cực kỳ sâu sắc. Trương Hồng Thành nhớ rõ một. Vào ngày trước khi xuyên không, trong một cuốn sách mình nhặt được từ sạp sách cũ, đã rơi ra một cái phong bì cũ y hệt như cái trước mắt này. Chẳng lẽ việc mình xuyên không có liên quan đến chiếc phong bì cũ này? Bên trong phong bì đựng 2 con tem màu đỏ, đều có mệnh giá 8 xu. Lại còn có đồ tốt thế này sao? Khoan đã, bây giờ là năm 1972, những con tem tuyệt đối là đồ sưu tầm giá trị ở hậu thế. Bây giờ cũng chỉ là vài con tem bình thường nhất mà thôi. Trước khi xuyên không, Trương Hồng Thành cũng có chút hiểu biết về sưu tầm tem. Tất cả là nhờ cậu bạn cùng phòng Hồ Bành Tử của anh. Lần này mình đột ngột biến mất, không biết tên béo đó có báo cảnh sát không nữa. Nhét một con tem trở lại phong bì, Trương Hồng Thành cầm con tem còn lại lên ngắm nghía một lúc. Bỗng nhiên một cơn đói cồn cào ập đến. Anh theo bản năng đặt con tem vào ông dành để dán tem. Đã đến 12 giờ trưa rồi. Ký ức của nguyên chủ bảo anh rằng nếu còn không mau đến nhà ăn thì canh rau giá rẻ sẽ không còn đến lượt anh nữa. Trương Hồng Thành đã mất tích 3 ngày, nhưng phía đồn cảnh sát vẫn chưa có tiến triển gì. Mối quan hệ xã hội của một đứa trẻ mồ côi rất đơn giản, có khó điều tra đến vậy không? Hồ Vũ đẩy cửa phòng Trương Hồng Thành ra. Mọi thứ vẫn y hệt như mấy ngày trước, không có ai về cả. Từ bao giờ mà trên bàn máy tính lại có thêm một chiếc phong bì cũ kỹ thế kia? Trương Hồng Thành vội vã đi suốt quãng đường, nhưng cuối cùng vẫn đến hơi muộn. Sao hôm nay anh chậm chạp thế? Nhà ăn hôm nay có canh rau nấu với tóp mỡ, bây giờ đã bán sạch sành xanh rồi. Cô gái trước mặt anh là Trương Ngọc Mẫn, em gái cùng cha khác mẹ của Trương Hồng Thành. Mẹ kế của anh là Bùi Thục Tĩnh, làm y tá trưởng tại bệnh viện công nhân nhà máy cơ khí. Mỗi buổi trưa đều là lúc bệnh viện công nhân bận rộn nhất, nên hai anh em từ trước đến nay đều tự mình đến nhà ăn giải quyết. Tiền ăn trưa mỗi ngày đều do Trương Hồng Thành quản lý. Trên tấm bảng đen lớn ở nhà ăn có ghi giá món ăn hôm nay. Trương Hồng Thành chen vào xem vài cái. Nhìn cái gì mà nhìn, một món rau thôi cũng mất 1 hào. Có xem tiếp chúng ta cũng chẳng ăn nổi đâu. Mau đi mua màn thầu thôi. Một lạng cơm là 2 xu, một phần rau là 1 hào. Nếu trong rau có thêm trứng hoặc đậu phụ, giá sẽ là 1 hào 2 xu một phần. Món có thịt là 2 hào. Món nhiều thịt thì phải 2 hào 5 xu một phần. Nếu trong tay mình có một tờ đại đoàn kết, tất nhiên anh cũng chỉ dám nghĩ thôi. Muốn có được một tờ đại đoàn kết chẳng hề dễ dàng. Tiền cơm trưa mỗi ngày Bùi Thục Tĩnh đưa cho Trương Hồng Thành là 1 hào 6 xu và 6 lạng phiếu lương thực. Tuy hai anh em không hòa thuận, nhưng ý kiến về bữa trưa lại rất thống nhất. Họ mua 3 cái màn thầu và 1 phần canh rau, hết 8 xu và 6 lạng phiếu lương thực. Đây là bữa trưa thường nhật của họ. 8 xu còn dư lại,
Hai anh em chia nhau mỗi người một nửa. Đây cũng là nguồn tiền riêng của hai anh em nhà họ Trương. Trương Ngọc Mẫn dùng để mua vở và bút. Còn anh thì đều tiêu hết lên người cô bạn gái xà Mỹ Hoa. Xuyên không tới đây suy nghĩ nửa ngày. Trong tay chỉ có vỏn vẹn 4 xu, thì làm được cái gì chứ? Màn thầu trong nhà ăn hương vị cũng rất bình thường. Cộng thêm canh rau cũng chẳng có chút dầu mỡ nào. Trương Hồng Thành mới ăn được nửa cái đã nuốt không trôi. Anh đứng dậy đi về phía cửa sổ nhà ăn một lần nữa. Một lát sau bưng về một đĩa dưa muối nhỏ. Dưa muối tận 2 xu một phần. Anh đúng là biết vung tiền thật đấy. Trương Hồng Thành kẹp một nửa phần dưa muối vào khe màn thầu. Em này nhảy quá đấy. Nhờ có vị mặn của dưa muối, màn thầu và canh rau ăn vào miệng mới thấy có chút vị. Nhưng Trương Hồng Thành nhận ra mình cùng lắm mới chỉ no được 3 phần. Hồ Vũ căng thẳng nhìn ông chủ tiệm đồ cổ. Chỉ sợ con tem mà ông chủ đang lặp đi lặp lại kiểm tra đột nhiên biến mất. Cuối cùng ông chủ do dự một chút, rồi ra hiệu một con số với Hồ Vũ. Ông mới trả có 70. Này anh bạn, mấy cái giá trên mạng đó không tin được đâu. Được rồi, tôi trả 80.000 tệ, được chưa? Anh cũng xem lại tình trạng con tem này đi. Trời à, tôi có phải nhà sưu tầm đâu. Tôi cũng phải kiếm tiền chứ. Mặc cả một hồi lâu, cuối cùng con tem màu đỏ này cũng được giao dịch xong. Giá là 84.000 tệ. Ông chủ còn tặng thêm một bộ tem kỷ niệm mới phát hành nhất. Hồ Vũ cầm tiền. Đầu tiên là đi trả hết tiền phòng cả hai còn nợ. Sau đó đăng một bài viết treo thưởng tìm người lên mạng. Ai mà tìm được Trương Hồng Thành sẽ được nhận ngay 80.000 tệ. Cái gì? Muốn bài viết của mình được lên đầu trang phải tốn thêm 5.000 tệ nữa. Trừ đi chi phí sinh hoạt cần thiết, vẫn còn thiếu hơn 500 tệ. Hồ Vũ nghiến răng, lấy ra một quyển sổ sưu tầm lớn. Xem ra đành phải cắn răng bán đi một ít đồ sưu tầm của mình vậy. Đến 8 giờ tối, cuối cùng anh cũng chốt được một đơn hàng trị giá 500 tệ. Có người trả 500 tệ để mua từ chỗ Hồ Vũ 5 tờ đại đoàn kết có hình thức bình thường. Hồ Vũ tiện tay cầm lấy chiếc phong bì cũ trên bàn, bỏ 5 tờ đại đoàn kết này vào, định đóng gói rồi đợi chuyển phát nhanh đến lấy. Khâu Bánh Từ đến một người mắc chứng cưỡng chế đến bỗng thấy trên phong bì dường như còn thiếu cái gì đó. Anh ta bèn lấy một con tem bản kỷ niệm dán lên luôn. Thế này mới hoàn hảo chứ. Trời đất, có ma kìa. Bùi Thục Tĩnh đi làm về, đã nhanh chóng nấu xong cơm nước. Bữa tối gồm 2 món mặn và 1 món canh. Chỉ có vỏn vẹn 3 miếng thịt. Bùi Thục Tĩnh gắp 2 miếng cho Trương Hồng Thành, miếng còn lại gắp cho Trương Ngọc Mẫn. Trương Ngọc Mẫn cười hi hi, cắn mất một nửa miếng thịt. Sau đó, nhanh như cắt nhét phần còn lại vào miệng mẹ mình. Hai mẹ con đều cười rạng rỡ. Điều này khiến Trương Hồng Thành cảm thấy mình có chút lạc lõng. Cũng đúng thôi, trong ký ức, vốn dĩ anh và mẹ kế có khoảng cách rất lớn. Dù sao thì lúc mẹ kế bước chân vào nhà, anh đã gần 4 tuổi rồi. Lúc cha còn sống, anh vẫn rất ngoan ngoãn. Nhưng kể từ khi tin dữ truyền về từ Cao Nguyên, Nguyên Thân đã hoàn toàn biến thành một con người khác. Sau bữa cơm, Trương Hồng Thành đang định quay về phòng thì bị mẹ kế bí mật gọi lại. Cô có chuyện gì à? Cô nghe các y tá ở bệnh viện kể là con và Mỹ Hoa đang đòi chia tay à? Cô nghe các y tá ở bệnh viện kể là con và Mỹ Hoa đang đòi chia tay à? Đồng nghiệp của mẹ kế sao lại biết chuyện này chứ? Hơn nữa xà Mỹ Hoa sáng nay mới viết thư chia tay. Bản thân anh hoàn toàn chưa hề nói với ai, nhưng buổi chiều tin tức đã truyền đến bệnh viện công nhân của nhà máy cơ khí. Tình hình nhà họ Sa con cũng biết rồi đấy. Vì con bé và em trai nó sắp bị điều về nông thôn, nên đang lo sốt vó lên cả. Tính khí con cái đều như vậy. Lúc này lúc khác, ngày mai con hãy mời con bé đến tiệm cơm quốc doanh ăn một bữa thật ngon đi. Đây là tiền lương vừa mới phát. Cầm tiền bản mới ra tay trông cũng oai hơn chút. Trương Ngọc Mẫn nhìn thấy mẹ mình đưa cho Trương Hồng Thành hẳn 2 đồng. Bà bước vào gian phòng của mình. Thực ra chuyện nhà họ Sa cũng dễ giải quyết thôi. Bố con là liệt sĩ, nhà máy đã sớm để dành cho con một suất công nhân rồi, nên chỉ cần nhà họ đồng ý chuyện hôn sự của hai đứa, Mỹ Hoa chẳng phải sẽ được giữ lại sao? Ngày mai lúc đi ăn, con tranh thủ hỏi kỹ Mỹ Hoa xem nhà bên đó đối với hôn sự của hai đứa rốt cuộc là có dự định thế nào. Trương Hồng Thành ngoài miệng thì đồng ý với mẹ kế, nhưng trong lòng lại đang nghĩ xem ngày mai làm thế nào để biến bạn gái thành bạn gái cũ. Cái phong bì cũ đâu rồi? Trong ngăn kéo và dưới gầm bàn đều không có.
Ồ, sau khi nhìn thấy những số cuối trong mã số của 5 tờ đại đoàn kết này, anh càng cảm thấy nghi hoặc hơn. 5 tờ đại đoàn kết này không phải là con trai cưng của Hồ Bành Tử sao? Khách yêu, sau khi nhận được vật phẩm sưu tầm làm ơn đánh giá 5 sao nha. Đa tạ. Chữ viết xấu thế này. Quả nhiên là chữ của Hồ Bành Tử. Tôi mới rời đi có hơn nửa ngày. Gã này sao lại phá ra chi tử đến mức bán cả đồ sưu tầm của mình thế này? Tại sao chiếc phong bì cũ lại biến mất? Tại sao nó lại mang theo mẩu giấy của Hồ Bành Tử? 5 tờ đại đoàn kết định bán cho người khác lại xuất hiện lần nữa. Anh nhớ lại những hành động của mình ban ngày, nhớ lại toàn bộ một lượt. Hay là thử xem sao? Anh nhét 4 tờ 5 hào vừa mới nhận được vào phong bì, rồi viết thêm một tờ giấy nhỏ nhét vào trong, dán tem lên. Nhưng anh cứ nhìn chằm chằm vào chiếc phong bì cũ cho đến tận 10 giờ đêm. Chiếc phong bì vẫn không có bất kỳ thay đổi nào. Sáng sớm ngày hôm sau, Trương Hồng Thành vừa tỉnh dậy đã sờ xuống dưới gối. Quả nhiên lại biến mất rồi. Hồ Vũ cả đêm không ngủ. Nếu không phải anh ta tận mắt chứng kiến chiếc phong bì này biến mất, rồi lại xuất hiện trên bàn máy tính đúng 12 giờ đêm, thì làm sao anh ta tin được chuyện hoang đường về việc mẩu giấy được chuyển tới năm 1972. Tờ 5 hào in chìm bản phẳng năm 1972. Số lượng lưu thông chỉ có 100.000 tờ. Giá sưu tầm hiện tại là 500 tệ một tờ. Đắt hơn nhiều so với 5 tờ đại đoàn kết mà mình đã đưa. He, trời à. Phen này thực sự phát tài rồi. Lão tử ở năm 1972 có một đứa con trai hiếu thảo, con trai ngoan, nghĩa phụ lát nữa sẽ gửi cho con ít đồ tốt. Trời còn chưa sáng, Hồ Bành Tử đã rời khỏi nhà, đi đến sân tập cứu hỏa, gom một lúc mấy chục tờ đại đoàn kết và một đống phiếu thu từ trước năm 1972. Đáng tiếc dung lượng của chiếc phong bì cũ thực sự có hạn, cuối cùng chỉ nhét được một phần vào. Mê mơ, Tắm vẫn còn đây. Chẳng lẽ thực sự chỉ có thể chuyển các sản phẩm bằng giấy sao? Ngoài 20 tờ đại đoàn kết và 30 tờ phiếu lương thực 50 cân ra, gã Hồ béo này thậm chí còn kiếm được 2 tờ phiếu thịt dùng chung toàn tỉnh, tổng cộng 20 cân, thử xem sao. Thậm chí còn có một tờ phiếu công nghiệp toàn tỉnh trị giá 100 đồng. Hóa ra là vì vậy nên gã này mới to gan dám bắt mình gọi là bố. Lát nữa đi bưu điện mua nguyên một bản tem đỏ. Đợi qua 12 giờ đêm nay, để xem rốt cuộc ai mới là người phải gọi ai là bố. Đã hơn 8 giờ rồi, sao con giờ mới đi học? Bình thường Trương Ngọc Mẫn chẳng buồn để ý đến anh, nhưng nghĩ đến việc tên này ngày hôm qua hiếm khi không nói năng khải khìa với mẹ, nên cô mới nhẫn nhịn. Các giáo viên sáng sớm phải họp trước. Trong lớp học đang loạn cào cào, ai cũng biết chuyện đó mà. Mặc dù Trương Hồng Thành trước đây là trẻ mồ côi, nhưng người bạn cùng phòng Hồ Bành Tử lại có em gái, cho nên việc em gái hay nói lời mỉa mai với anh trai, anh đã chứng kiến quá nhiều rồi. Anh cảm thấy phản ứng của Trương Ngọc Mẫn cũng rất bình thường. Hôm nay vậy mà không cãi nhau với mình, đúng là mặt trời mọc ở đằng Tây rồi. Ăn sáng xong, rửa sạch bát đũa, Trương Hồng Thành mang theo tất cả tiền và phiếu, thong thả đi ra ngoài. Chuyện của Xà Mỹ Hoa khiến Trương Hồng Thành rất đau đầu. Tuy anh là người chủ động đề nghị chia tay, nhưng rõ ràng đó là chiêu cố ý lùi để tiến của đối phương. Nhà họ Xà đang nhắm vào suất công tác ở lại nhà máy của anh, bảo là mình đã nhìn thấu ý đồ của nhà họ Xà nên mới nản lòng thoái chí sao. Nhưng gia đình Xà Mỹ Hoa vẫn chưa làm gì cả. Nếu dùng lý do này, Xà Mỹ Hoa mà tung tin tôi thay lòng, đổi dạ ra ngoài, thì danh tiếng của tôi cũng tiêu đời. Trương Hồng Thành hiểu rất rõ, tung tin đồn thì dễ, nhưng đính chính mới là chuyện khó. Đang đi dạo thong dong, này Trương Hồng Thành. Trương Hồng Thành nhớ lại một chút, hóa ra hai người này đều là bạn học cấp 3 của anh, Như Yến và Trần Bộ Lôi. Chào các cậu, mới tốt nghiệp có 1 năm. Cậu xem, bạn học Trương Hồng Thành của chúng ta thay đổi nhiều quá. Cậu ấy vậy mà cũng biết cười với những bạn nữ khác ngoài Xà Mỹ Hoa kia, Bộ Lôi. Chẳng lẽ là người gặp chuyện vui thì tinh thần sảng khoái? Tớ nghe nói biên chế của bạn học Trương sắp có quyết định rồi. Chúc mừng nhé. Giọng điệu của hai người khiến Trương Hồng Thành khẽ động lòng. Vậy thì các cậu nhìn nhầm rồi. Thật ra tớ đang sầu não về chuyện của đồng chí Xà Mỹ Hoa đây. Hai người các cậu có gì mà phải sầu não chứ? Vài ngày nữa cậu được nhận vào làm ở nhà máy rồi còn gì. Cậu ấy trực tiếp đi đăng ký kết hôn với cậu không phải là xong rồi sao? Người nhà công nhân viên đương nhiên không cần phải xuống nông thôn rồi. Trần Bộ Lôi này cũng không vừa mắt chuyện đó. Xà Mỹ Hoa thì thôi đi, nhưng chuyện người ta có kết hôn hay không mà lại đem ra thảo luận giữa bản dân thiên hạ như vậy sao? Chúng ta dù sao cũng là nữ đồng chí mà, vốn không hòa hợp với Xà Mỹ Hoa. Sự xuất hiện của Trần Bộ Lôi của thực quá đúng lúc.
Trương Hồng Thành bỗng nhiên đối với bữa cơm trưa nay có một vài suy nghĩ khác biệt. Tạm thời không nói chuyện này nữa. Dạo này các cậu thế nào rồi? Có cơ hội ở lại xưởng không? Hashi, hôm kia người của văn phòng xưởng lại đến nhà tớ vận động. Tớ em là không trốn được rồi. Muộn nhất là tháng 7. Tớ em là phải đi thôi. Tháng 7 là đi rồi sao? Nhanh vậy ư, đi vào tháng 7 vẫn còn là muộn đấy. Cậu còn nhớ Quách Đào ở lớp mình không? Ngày mai cậu ấy sẽ lên tàu đi Biên Lạp rồi. Mã Hồng Anh và Sử Tiến Tiến ngày kia cũng phải đi. Sử Tiến Tiến? Cậu ấy đi Bản Nạp. Tớ chắc là đi Lôi Châu. Nhưng cậu ấy nói sẽ đợi tớ. Xem ra mấy người bạn học cũ chúng ta sắp sửa mỗi người một phương rồi. Tớ thấy hay là trưa nay mấy đứa mình tụ tập đi, coi như là tiễn Trần Lão Quách và Sử Tiến Tiến luôn. Hai người có chút do dự. Trương Hồng Thành biết họ đang lo về vấn đề chi phí. Tớ thấy cũng đừng ăn ở nhà ăn của xưởng mình. Nhiều người quen quá, không tiện nói chuyện. Cứ đến nhà hàng Bắc Doanh ở phía đông huyện đi. Bữa này để tớ mời. Tớ thấy các cậu ở lại giữ đại bản doanh. Bữa này nhất định phải để tớ đãi khách. Chốt là 11h30 trưa này nhé. Tớ sẽ đi gọi món trước. Như Yến và Trần Bội Lôi cùng Trương Hồng Thành cuối cùng đã chốt xong. Tổng cộng có 9 người được mời. Xà Mỹ Hoa sẽ do Trương Hồng Thành liên lạc. Những người còn lại giao cho hai bạn nữ đi thông báo. Cha của Xà Mỹ Hoa làm việc ở xưởng nến của huyện. Trương Hồng Thành thong thả đi đến bệnh viện công nhân. Mượn điện thoại, gọi điện đến xưởng nến. Trương Hồng Thành cố ý nhờ người nhắn giúp một lời. Hôm nay anh hẹn con gái của Xà Triều Quý đến nhà hàng Quốc Doanh. Chuyện ở nhà hàng, anh phải để nó lan truyền trong vòng tròn quen biết của nhà họ Xà trước. Quả nhiên không ngoài dự tính của Trương Hồng Thành. Khi Xà Triều Quý nhận được lời nhắn, những đồng nghiệp xung quanh ông ta cũng đã biết chuyện này. Lần lượt cười nói bảo Xà Triều Quý chuẩn bị mời rượu đi. Xà Triều Quý lập tức xin nghỉ phép nửa tiếng, vội vàng trở về nhà. Em là bức thư ngày hôm qua của con gái đã có kết quả. 11h30, ngay tại nhà hàng Quốc Doanh không xa nhà mình sao? Cha nó ơi, xem ra chuyện này có hy vọng rồi. Mỹ Hoa, hôm nay con nhất định phải khiến Trương Hồng Thành chốt xong chuyện đó. Thời hạn cuối cùng của khu phố dành cho em trai con sắp đến rồi. Con biết rồi, với cái đầu óc của anh ta, hôm nay con chắc chắn có thể khiến anh ta nhường suất đó. Cho nhà mình, Phan Đăng, con cũng phải chú ý chừng mực. Đừng để tên họ Trương đó thực sự chiếm được tiện nghi. Bên phía tiểu quân mà ghen, con phải dỗ dành cho tốt đấy. Vậy con cũng phải chú ý chừng mực. Đừng để tên họ Trương đó thực sự chiếm được tiện nghi. Bên phía tiểu quân mà ghen, con phải dỗ dành cho tốt. Đến mẹ à? Mẹ yên tâm, Hải Quân biết kế hoạch của con. Anh ấy sẽ toàn lực phối hợp. Trương Hồng Thành rời khỏi khu nhà máy, đi dạo loanh quanh trong thị trấn với vẻ tò mò một lúc lâu. Cuối cùng còn suýt nữa thì muộn. Lúc đến nơi đã là 11h26. Mấy người bạn học cấp 3 đều đã đến trước. Trương Hồng Thành liên tục xin lỗi. Xà Mỹ Hoa nhà anh đâu rồi? Lát nữa là cô ấy đến thôi. Với thủ đoạn của cô bạn gái này khi thao túng tiền thân của anh, có lần nào mà không cố tình đến muộn 10 mấy 20 phút chứ? Anh là cố ý không nói cho nhà họ Xà biết. Hôm nay còn mời cả bạn học cũ. Quả nhiên thái độ của mấy bạn nữ và bạn nam đều đã có chút thay đổi. Đặc biệt là Trần Bội Lôi. Phía mời khách mà lại đến muộn. Xà Mỹ Hoa đúng là làm được thật đấy. Trương Hồng Thành đi tới quầy gọi món. Gọi 3 món mặn, 3 món chay và 1 món canh. Thấy Trương Hồng Thành gọi nhiều món như vậy, mấy người bạn học cũ đều có vẻ hơi bồn chồn lo lắng. Hiện tại còn nửa tiếng nữa mới đến giờ ta làm chính thức. Trong quán cơm Quốc Anh vừa vặn chỉ có mỗi bàn của họ. Đầu bếp chính hiếm khi không lề mề, rất nhanh đã bưng món lên. Mọi người đừng khách sáo với mình. Hôm nay cũng không tính là quá thịnh soạn. Chủ yếu là mình muốn nhân cơ hội này nhờ mấy bạn học cũ giúp mình chứng kiến một chuyện. Mỹ Hoa hôm qua đã viết cho mình một bức thư, nói là không muốn làm lỡ dở mình, muốn chia tay với mình. Hazy, hoàn cảnh nhà cô ấy cũng thật khó xử. Cô ấy không đành lòng để em trai mình đi lao động một mình, nên đã quyết định từ bỏ. Mình sẽ đi cùng với em trai cô ấy. Mê mơ. Trương Hồng Thành ngoài miệng thì nói tốt, chị gái chính là Xà Mỹ Hoa mà chúng ta quen biết. Mình đã suy nghĩ cả một đêm, mình quyết định từ bỏ cơ hội vào nhà máy. Mình muốn cùng cô ấy đi Biên Lạp. Vậy còn sức công tác đó của cậu thì sao? Người ta còn có một cô em gái cùng cha khác mẹ nữa mà. Mình sẽ nhường suất này cho em trai của Mỹ Hoa. Chuyện chịu khổ cứ để mình và chị cậu ấy gánh vác là được rồi. Trương Hồng Thành, cậu đừng có nói bậy nha.
Có phải cậu bị lú lẫn rồi không? Cho dù cậu thật sự muốn đi cùng cô ta, nhưng cậu vẫn còn em gái mà. Như Yến đột nhiên chộp lấy bức thư chia tay ở trên bàn. Tuy tính cách của Trương Hồng Thành có hơi nhu nhược, nhưng cũng không đến mức hồ đồ đến nước này chứ. Sa Mỹ Hoa cô ta thật sự quá vô liêm sỉ. Cô ta dám ám chỉ Trương Hồng Thành, nhường sức công tác cho em trai cô ta, nếu không thì sẽ chia tay. Như Yến đưa bức thư cho mình. Mỹ Hoa không phải loại người như cậu nghĩ đâu. Trần Bội Lôi giật lấy bức thư rồi cũng lướt qua một lượt. Trương Hồng Thành, cậu đúng là một kẻ đại ngốc. Mình đã quyết định nhường sức công tác cho em trai cô ấy rồi. Mọi người đừng khuyên mình nữa, bởi vì mình yêu cô ấy. Hồng Thành, hôm nay anh mời nhiều bạn học cũ thế này, sao cũng không báo trước với em một tiếng? Phải, điều tại anh là anh quên chưa nói với em. Còn chưa kịp đợi Sa Mỹ Hoa ngồi xuống, Trần Bội Lôi vốn đã không nhịn được nữa, đột nhiên đứng phát dậy. Trương Hồng Thành dự đoán không sai một chút nào. Ở cái thời đại này, thì nỗi ái ố của mọi người đối với một sự việc còn lâu mới phức tạp như ở đời sau. Đồng chí Sa Mỹ Hoa, cô và đồng chí Trương Hồng Thành yêu đương. Đáng lẽ chúng tôi không có quyền can thiệp, nhưng cô lại dám bắt đồng chí Trương Hồng Thành nhường sức công tác do người cha liệt sĩ để lại cho em trai của cô. Như vậy cũng quá đáng lắm rồi đấy. Đồng chí Trần Bội Lôi, cô đừng có ngậm máu phun người. Cho dù ta đúng là đã làm như vậy, nhưng có chết cũng sẽ không thừa nhận chuyện này. Sự Tiến Tiến cũng đã xem xong bức thư đó. Cô nói Trần Bội Lôi ngậm máu phun người, hay là nói chỉ những dòng chữ đen trên giấy trắng cô viết gây ra hiểu lầm? Sự Tiến Tiến, mau trả thư lại cho tôi. Sao các người có thể cướp thư của tôi? Lòng Sa Mỹ Hoa lúc này cũng rối thành một đoàn. Nhưng chỉ hận không thể giết Trương Hồng Thành cái đồ vô dụng này bằng một nhát dao. Cần phải biết rằng ở thời đại này, loại bê bối này đủ để khiến bất kỳ ai thân bại danh liệt. Sa Mỹ Hoa vốn dĩ trong lòng đã có quỷ, làm gì còn mặt mũi nào mà ở lại đây. Đột nhiên chạy vụt ra ngoài. Trương Hồng Thành, chúng ta kết thúc rồi. Trương Hồng Thành vội vàng đứng dậy đuổi theo. Quách Đào vì nhìn không lọt mắt, đã tiện tay kéo anh lại một cái. Cậu ấy thực sự chỉ là tiện tay, cũng chẳng dùng bao nhiêu sức. Sức lực của mình từ khi nào lại trở nên lớn như vậy? 7 người bạn học đang thành tâm thành ý an ủi Trương Hồng Thành. Trương Hồng Thành tuy vẻ mặt đầy bi thiết, nhưng trong lòng lại vui như mở hội. Dần dần, cả bàn bạn học cũ đều đã say khướt. Họ hát vang bài Tôi yêu Thiên An môn Bắc Kinh. Đồng chí Sử Tiến Tiến, cậu thực sự sẽ đợi tớ chứ? Đồng chí Trần Bội Lôi, tớ hứa tớ nhất định sẽ đợi cậu đến tận cùng trời đất. Trần Bội Lôi lại khẩn thiết nhìn sang Mã Hồng Anh. Bội Lôi, bạn cứ yên tâm, là chị em tốt, mình hứa sẽ giúp bạn trông chừng cậu ấy. Mình thề luôn, kiếp này Sử Tiến Tiến tôi mà không cưới Trần Bội Lôi, thế không làm người. Trần Bội Lôi ngẩn người nhìn Sử Tiến Tiến một hồi lâu, bỗng nhiên một tiếng, che mặt loạn trọn chạy đi. Như Yến vội vàng đuổi theo. Trong những người uống say, yên tĩnh nhất lại là Quách Đào. Cậu ta ngơ ngẩn nhìn chằm chằm bóng lưng Như Yến chạy đi, không biết tại sao lại thẫn thờ nhìn một lúc lâu. Trương Hồng Thành được 2 người bạn học dìu về. Họ sợ Trương Hồng Thành lúc say rượu sẽ nghĩ quẩn. Nửa đường đi ngang qua bưu điện, Trương Hồng Thành gào lên đòi viết thư cho Sa Mỹ Hoa, khóc lóc gào thét đòi mua một xấp lớn tem màu đỏ. Mấy bạn học nữ về trước một bước, đã đem chuyện Trương Hồng Thành, thất tình và nội dung bức thư của Sa Mỹ Hoa lan truyền khắp nơi. Về chuyện của Trương Hồng Thành và Sa Mỹ Hoa, những lời bình phẩm kẻ ngốc người độc nhanh chóng trở nên xôn xao dư luận. Bùi Thục Tĩnh nhận được tin, vội vàng xin nghỉ phép ở bệnh viện công nhân chạy về để chăm sóc con trai. Ngược lại là Trương Ngọc Mẫn sau khi về nhà, không chút nể nang mà mắng mỏ Trương Hồng Thành đang say khướt một trận. Ha ha ha. Anh Hải Quân, em phải làm sao đây? Lưu Hải Quân là hàng xóm kiêm bạn bè của Trương Hồng Thành. Cậu ta còn thông qua Trương Hồng Thành mới quen biết Sa Mỹ Hoa. Bọn họ cứ tưởng rằng với tính cách sĩ diện hão của Trương Hồng Thành thì dù có bị đánh chót cũng sẽ không bao giờ lấy bức thư đó ra cho người khác xem. Thế nhưng tên chuẩn bị súng nông thôn này sao bỗng nhiên lại thành thật như vậy? Lưu Hải Quân có chút bàng hoàng, bởi vì với danh tiếng hiện tại của Sa Mỹ Hoa, cha mẹ cậu ta tuyệt đối sẽ không đồng ý cho cậu ta cưới đối phương, trừ phi cả nhà cậu ta muốn bị toàn bộ người ở nhà máy cơ khí phỉ nhổ.
Mẹ nó, tự nhiên từ trên trời rơi xuống một căn nhà. Nghĩa phụ tại thượng, xin nhận của con một lại. Trong chiếc phong bì cũ còn có một bức thư do Trương Hồng Thành viết. Trương Hồng Thành đem những chuyện đã xảy ra với mình hôm nay đều đã kể hết cho Hồ Bành Tử nghe. Trời à, người anh em này còn đang nỗ lực thoát ế. Cậu vừa xuyên qua ngày thứ 2 đã từ chối một em rồi. Nhưng nửa tiếng sau, nhìn kết quả tìm kiếm trên máy tính, Hồ Bành Tử sắc mặt trở nên vô cùng đặc sắc. Trương Hồng Thành sờ thấy chiếc phong bì cũ lại xuất hiện dưới gối. Trong phong bì là vài tờ phiếu. Mở lá thư do Bành Tử viết ra. Đại ca tại thượng, Bành Tử tôi đây xin nhắc nhở một cách tế nhị. Xin hỏi Thảo Nguyên Hưu Lần Bi trên đầu cậu có đẹp không? Trên mạng có một cuốn truyện thời đại kể về một nữ chính có xuất thân không tốt, trọng sinh từ năm 1988 về năm 1972. Một cuốn truyện trọng sinh nữ cường không có ship y. Trong truyện nữ chính có một người bạn thân, vì cứu nữ chính mà đã chết. Nữ chính mang theo di nguyện của bạn, tìm đến quê hương của người bạn đó. Trải qua muôn vàn khó khăn cuối cùng cũng trả được thâm thù cho bạn. Đôi nam nữ bị cổ báo vì sự can thiệp của nữ chính. Vừa hay một người tên là Xà Mỹ Hoa, một người tên là Lưu Hải Quân. Đúng vậy, bạn thân của nữ chính tên là Trương Ngọc Mẫn. Còn người anh trai ngốc nghếch bị đôi nam nữ này hại chết tên là Trương Hồng Thành. Trương Hồng Thành ngẩn người ra suốt nửa tiếng đồng hồ. Hóa ra, bản thân lại xuyên vào một cuốn truyện nữ cường. Nếu như không có sự xuyên không của mình, nguyên chủ tự sát đáng lẽ sẽ không thành công. Nhưng cuối cùng nguyên chủ vẫn sẽ ngu ngốc mà. Nhưng cơ hội công tác cho em trai của Xà Mỹ Hoa, mặc dù bản thân và em gái đều sẽ phải đi xuống nông thôn. Hóa ra, bản thân lại xuyên vào một cuốn truyện nữ cường. Nếu như không có sự xuyên không của mình, nguyên chủ tự sát đáng lẽ sẽ không thành công. Nhưng cuối cùng, nguyên chủ vẫn sẽ ngu ngốc đem cơ hội công tác giao cho em trai của Xà Mỹ Hoa. Mặc dù bản thân và em gái đều phải đi xuống nông thôn, nhưng trớ trêu thay, ngay trước lúc đi xuống nông thôn, Lưu Hải Quân vô tình nhìn thấy Xà Mỹ Hoa đang tắm. Xà Mỹ Hoa đành phải gả cho Lưu Hải Quân. Phân cảnh của nguyên chủ: vào đêm Xà Mỹ Hoa và Lưu Hải Quân kết hôn đã đột ngột dừng lại. Nguyên chủ uống say khướt, đang nghe thấy tiếng thì thầm của Lưu Hải Quân và Xà Mỹ Hoa. Tiếc rằng sau khi đã hiểu rõ mọi chuyện, anh lại bị đôi nam nữ này ném xuống dòng sông cuồn cuộn. Cứ ngỡ mối duyên nợ giữa mình và Xà Mỹ Hoa đã kết thúc, nhưng không ngờ được rằng đằng sau lại còn ẩn chứa sự toan tính như vậy. Lần này có chuyện vui để xem rồi. Khi đoàn tàu rời khỏi Sơn Hải Quan, vào khoảnh khắc tiến vào vùng Đông Bắc, Sở Miêu Hồng lặng lẽ đem chiếc phong bì cũ viền đen trong tay ném vào trong gió. Sở Miêu Hồng, phong bì cũ viền đen. Trương Hồng Thành và Đỗ Cương vất vả nhấc bổng Quách Đào lên cao. Quách Đào dùng cả tay lẫn chân leo vào bên trong qua cửa sổ tàu hỏa. Hai đầu cửa toa tàu đều chen chúc đầy người. Những người tranh nhau leo cửa sổ như Quách Đào không phải là ít. Ánh mắt Quách Đào cuối cùng dừng lại trên người Như Yến. Tiếc rằng ở một thời đại nào đó, có những lời, có những người mãi mãi không thể thốt ra. Cảnh tượng tương tự lại xuất hiện vào 2 ngày sau. Lần này người bị tiễn đi là Sử Tiến Tiến và Mã Hồng Anh. Đích đến của họ là Tây Song Bản Nạp. Sử Tiến Tiến nhìn rào rác dòng người trên sân ga. Trần Bội Lôi, người anh muốn gặp nhất, đã không xuất hiện. Trần Bội Lôi, em nhất định phải đợi anh đấy. Bóng dáng ẩn nấp nãy giờ cuối cùng cũng không nhịn được mà lao ra. Vừa chạy theo đoàn tàu, vừa lấy một vật từ trong chiếc túi đeo chéo màu xanh, lấy ra một món đồ, nhét vào tay Sử Tiến Tiến đang đấm nước mắt. Nhưng khi đoàn tàu tăng tốc, những ngón tay đan chặt của hai người cuối cùng cũng bị tách rời. Trên đường quay về, mọi người đều im lặng không nói lời nào. Thậm chí ngay cả Trương Hồng Thành mới xuyên không đến vài ngày cũng cảm thấy có chút bùi ngùi. Trong mấy ngày tiếp theo, những con tem trích dẫn trong tay Hồ Bành Tử đang dần được bán đi. Những tờ tem phiếu thu thập được từ trên mạng cũng bị Trương Hồng Thành yêu cầu dừng việc gửi thư. Dù sao anh cũng đang sống cùng với mẹ kế và em gái. Trong tay có quá nhiều tiền và phiếu, dễ khiến người nhà nảy sinh những nghi ngờ không đáng có. Mỗi ngày Hồ Bành Tử đều gửi cho anh vài trang kịch bản. 3 ngày sau khi Sử Tiến Tiến đi, Trương Hồng Thành đã nhận được lời nhắn của Xà Mỹ Hoa nhờ người chuyển tới. Xà Mỹ Hoa hẹn anh đến nhà hát nhỏ của huyện, gặp mặt ở rừng cây nhỏ phía sau. Lý do là cô ta sắp phải đi xuống nông thôn, muốn gặp anh lần cuối. Tôi và Xà Mỹ Hoa đã không còn là người yêu nữa. Đến lúc đó Xà Mỹ Hoa chỉ cần hét lên một tiếng
Ha ha, còn Lưu Hải Quân chắc chắn cũng sẽ phủ nhận việc Xà Mỹ Hoa nhờ anh ta mang lời nhắn cho mình. Lúc đó dù là nói chuyện riêng hay công khai đều phải nghe theo. Chiêu trò của hai người họ tuy đơn giản và thô lỗ, nhưng đặt vào năm 1972 thì thực sự vô cùng hiệu quả. Nghĩ đến đây, Trương Hồng Thành nở nụ cười tủm tỉm. Anh chuẩn bị đi đến chỗ hẹn. Nhà hát nhỏ của huyện là một kiến trúc cổ từ trước ngày giải phóng. Sau khi nhà hát lớn hiện tại được xây xong, nơi đây được đổi thành nơi chỉ chuyên chiếu phim. Tối nay người đi xem phim khá đông. Dòng người xếp hàng trên quảng trường nhỏ dài như một con rồng. Bóng dáng của Trương Hồng Thành nhanh chóng lọt vào tầm mắt của kẻ có ý đồ. Hải Quân, nếu anh ta đột nhiên giở trò cưỡng ép thì sao? Em không thấy trên quảng trường có bao nhiêu người kia sao? Chỉ cần em hét lên một tiếng, anh ta chắc chắn sẽ bị đánh cho nhừ tử. Đến lúc đó em phải nhớ bảo mọi người dừng tay đấy. Lợ tay, đánh hỏng rồi thì mẹ kế càng không để anh ta đi xuống nông thôn. Em phải chú ý thời cơ và sự dẫn dắt. Nếu tên ngốc này thực sự có thể bị dỗ dành nhường lại sức công tác, thì em không cần phải cùng bọn anh làm dùm beng lên như vậy. Mê mâng, để em thử xem. Khi Xà Mỹ Hoa nương theo ánh trăng tìm thấy Trương Hồng Thành, anh vẫn luôn đứng quay lưng về phía ngoài rừng cây nhỏ, cũng chẳng biết đang nghĩ gì nữa. Hồng Thành. Hừ, vậy mà vẫn còn ý kiến với mình. Trương Hồng Thành, trước đây chưa bao giờ đối xử với mình như thế này. Xem ra lời đồn đó, ít nhiều cũng đã có chút ảnh hưởng đến tên ngốc này. Xà Mỹ Hoa nghiến răng, ôm chầm lấy Trương Hồng Thành. Hồng Thành, anh thực sự tin lời những người đó sao? Có muốn em giúp anh một chút không? Cô định giúp tôi chuyện gì? Đương nhiên là giúp anh kêu cứu rồi. Bắt lấy tên lưu manh. Tiếng kêu của Trương Hồng Thành vừa vang lên, tất cả mọi người trên gò Tiểu Quang lập tức đằng đằng sát khí, lao về phía khu rừng nhỏ. Không đúng, sao lại là Trương Hồng Thành kêu cứu? 10 phút sau, tối nay vốn dĩ tôi đến xem phim, ai ngờ bị anh ta nhìn thấy, liền kéo thẳng tôi vào khu rừng nhỏ này. Anh ta còn vu khống một nữ đồng chí như tôi giở trò lưu manh với anh ta. Đúng là quá vô liêm sỉ. Những người bên ngoài nghe xong đều lộ vẻ kinh ngạc. Chuyện này đúng là quá mới mẻ. Nam đồng chí lại bảo nữ đồng chí giở trò lưu manh. Đả đảo Trương Hồng Thành, phân tử xấu không được bắt nạt nữ đồng chí. Ngay khi mọi người theo bản năng định hô theo, Lưu Hải Quân, cậu bóc giọng hét cái gì thế hả? Thị trấn này nói lớn không lớn, nói nhỏ không nhỏ. Trong đám đông vừa hay có người quen Trương Hồng Thành và Lưu Hải Quân. Đúng là Lưu Hải Quân thật rồi. Giọng cậu bị làm sao thế? Cậu với Trương Hồng Thành không phải là bạn sao? Sao giờ lại trở thành kẻ thù giai cấp thế này? Bên ngoài đừng có ồn ào nữa. Đồng chí Trương Hồng Thành, đồng chí Xà Mỹ Hoa đã tố cáo hành xấu xấu xa của anh. Anh có gì muốn khai báo không? Tôi vẫn giữ nguyên câu đó thôi. Tôi vốn đang ngắm trăng trong rừng. Đồng chí bạn gái cũ đột nhiên từ phía sau ôm lấy tôi. Tôi cuống quá nên mới hét lên là có lưu manh. Ha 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 tôi. Cũng chưa biết chừng đâu nha. Tôi nghe nói nhà họ Xà đang nhắm vào suất công tác của Trương Hồng Thành nên dùng khổ nhục kế cũng không chừng. Tôi không thiết sống nữa. Một nữ đồng chí như tôi liệu có dùng lại thủ đoạn có thể hủy hoại danh dự của chính mình không? Rõ ràng là Trương Hồng Thành có ý đồ xấu. Anh ta là tên lưu manh. Bên bảo vệ, mấy người ở phòng bảo vệ cũng cảm thấy Xà Mỹ Hoa nói có lý. Đồng chí Xà Mỹ Hoa, cô thực sự phủ nhận chuyện cô đã chủ động ôm tôi từ phía sau sao? Tôi không có, tôi mới không thèm lại gần anh dù chỉ một chút. Nhưng cô không nhận ra màu sắc trên quần áo cô có chút khác thường sao? Phiền đồng chí, hãy kiểm tra áo của đồng chí Xà Mỹ Hoa tại vị trí hai cánh tay, xem có phải xuất hiện thêm vài vết màu xanh nhạt không. Tối nay lúc ra khỏi cửa tôi không cẩn thận, ở trên ngực và lưng của mình có dính một ít màu vẽ màu xanh lam. Nếu như đồng chí Xà Mỹ Hoa không phải ôm tôi từ phía sau, thì xin hỏi vệt xanh lam trên hai cánh tay và trước ngực cô ta là từ đâu mà có vậy? Có chuyện trùng hợp vậy sao? Xà Mỹ Hoa còn chưa kịp phản ứng, nữ đồng chí của phòng bảo vệ đã kéo cô ta sang một bên, dùng ánh đèn pin trắng muốt chiếu vào phần cánh tay và dưới cổ áo của Xà Mỹ Hoa. Đồng thời trưởng phòng bảo vệ cũng tự thân kiểm tra quần áo của Trương Hồng Thành. Quả nhiên phát hiện trên chiếc áo xanh của Trương Hồng Thành có rất nhiều vệt màu xanh lam. Mặt trong hai cánh tay và phần ngực của đồng chí Xà Mỹ Hoa đúng là có màu xanh nhạt. Không đúng, mấy cái màu vẽ này là do tôi ở nhà không cẩn thận dính phải, không giống với cái trên người anh ta. Đồng chí Xà Mỹ Hoa, cô chắc chắn là màu bị dính ở nhà chứ?
Đúng vậy, chính là ở nhà. Rõ ràng là anh đã ôm tôi trong lùm cây. Nhưng qua kiểm tra của tôi, mặt trong hai cánh tay của đồng chí Trương Hồng Thành không có một chút màu vẽ nào cả. À đúng rồi, nãy tôi nói nhầm. Trên người tôi không phải là màu vẽ, mà là mực xanh anh hùng của em gái tôi. Thứ này rất dễ để kiểm nghiệm. Đồng chí Sa Mỹ Hoa, cô phải thành thật khai báo. Tại sao lại hãm hại đồng chí cách mạng? Anh nói cái gì? Con bé chỉ là lỡ lời thôi. Sa Mỹ Hoa nhà các người chưa từng nghĩ qua sao? Nếu cô ta hãm hại con trai tôi thành công, thì kết cục của con trai tôi sẽ ra sao hả? Các người nói đi chứ. Sa Chiêu Quý cười gượng gạo, cũng không biết nên nói gì cho phải. Đến lãnh đạo nhà máy cũng vì chuyện này mà tìm ông ta nói chuyện, khiến ông ta sợ đến mất ăn mất ngủ. Hiện giờ cách giải quyết tốt nhất là có được sự lượng thứ của nhà họ Trương, biến chuyện này thành xích mích nhỏ khi chia tay của đôi trẻ. Đi đi, nhà chúng tôi không hoan nghênh các người. Để con gái bà đợi ngồi tù đi. Dưới ánh mắt khinh bỉ của bao nhiêu hàng xóm nhà họ Trương, Trần Chiêu Đệ chỉ cảm thấy mặt mũi nóng bừng bừng. Nhưng bà ta không hận nhà họ Lưu đã hiến kế trước đó, cũng không trách Lưu Hải Quân cứ trốn tránh không ra mặt. Ngược lại còn cực kỳ căm ghét hai mẹ con trước mắt này. Bà thông gia à, tôi cầu xin bà. Bà làm cái gì vậy? Hai bên chúng ta vẫn chưa bàn bạc gì hết. Ai là thông gia với nhà bà chứ? Chúng tôi gánh không nổi đâu. Trần Chiêu Đệ không muốn quỳ, đặc biệt là không muốn quỳ trước mặt Bùi Thục Tĩnh. Nhưng Sa Chiêu Quý đã kéo mạnh bà ta mấy cái. Trần Chiêu Đệ nghĩ đến tình cảnh của gia đình, chỉ đành cắn răng quỳ xuống. Lại còn có kiểu ngang ngược cầu xin tha thứ thế này sao? Muốn tôi không truy cứu nữa cũng được. Đây là tài liệu học tập gần đây của tôi. Ông bà bảo cô ta trong vòng 2 ngày chép phạt 100 bản cho tôi, để xem thái độ nhận lỗi của cô ta thế nào. Người ta là muốn cậu chết đấy, mà chỉ bắt chép tài liệu. Đúng rồi, ngoại trừ người trong nhà ông bà có thể chép hộ, những người khác chép tôi đều không chấp nhận. Nhớ kỹ, chỉ có 2 ngày, quá hạn không đợi. Sa Chiêu Quý vội vàng thu dọn giấy tờ, kéo Trần Chiêu Đệ đi ngay. Không đi ngay ông ta sợ thằng nhóc này đổi ý. Quả nhiên, biểu hiện tối qua chẳng qua là thằng nhóc này gặp may thôi. Rốt cuộc vẫn là kẻ lòng dạ yếu mềm. Phía trên, quyết định xử lý Sa Mỹ Hoa được thông báo muộn hơn vài ngày. Sa Mỹ Hoa cũng được tạm thời thả về. Chủ yếu là vì đương sự Trương Hồng Thành đã im hơi lặng tiếng. 100 bản tài liệu chép tay. Khi sàng lọc hồ sơ đã được đưa đến tay Trương Hồng Thành, nhìn mấy loại nét chữ khác nhau, Trương Hồng Thành nở một nụ cười đắc ý. Anh đã sớm biết tình cảnh nhà Sa Mỹ Hoa. Người có thể giúp Sa Mỹ Hoa chép vội tài liệu chỉ có một người. Lưu Hải Quân sẽ mang bản chép tay có nét chữ của cả hai, và vài tờ giấy thư có tiêu đề nhà máy cơ khí để chống nhét vào chiếc phong bì cũ. Anh vốn dĩ chưa từng nghĩ sẽ tha cho hai kẻ này. Ha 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 ha. Chỉ kéo Sa Mỹ Hoa xuống nước thôi thì không được, còn cả Lưu Hải Quân nữa. Đây chính là những kẻ đã tự tay hại mất nguyên chủ. Hồ Vũ đối với chuyện Trương Hồng Thành giao phó này còn nghiêm túc hơn cả bản thân Trương Hồng Thành. Trực tiếp đăng ký hẳn tài khoản VVVIP của phần mềm giả chữ viết. Ngày hôm sau khi Trương Hồng Thành lấy chiếc phong bì cũ ra, ngoài bản chép tay, trên mấy tờ giấy thư để chống đó đã viết đầy những dòng chữ bằng bút máy màu xanh. Ngoài ra còn có 2 mẩu giấy nhỏ với nét chữ khác nhau. Sa Mỹ Hoa, sau khi nhận được mẩu giấy nhỏ do Lưu Hải Quân gửi tới, lập tức lên đường chạy đến cửa sau của nhà máy cơ khí. Nơi đó có một kho hàng cũ bỏ hoang. Nơi hẻo lánh này cũng là địa điểm hai người thường xuyên hẹn hò lén lút. Tuy tên ngốc Trương Hồng Thành đó đã nới lỏng miệng, nhưng tôi đã bị thông báo 1 tuần sau phải đi ngay, lại còn là vùng Cam Túc xa xôi. Bây giờ cách duy nhất là Lưu Hải Quân lập tức đăng ký kết hôn với mình. Lưu Hải Quân hôm qua đã thay vị trí công tác của mẹ anh ta. Cha mẹ đã dặn anh ta đừng tiếp tục dây dưa với Sa Mỹ Hoa nữa. Nhưng Sa Mỹ Hoa sáng sớm đã lén nhét mẩu giấy cho anh ta, hẹn anh ta đến đây gặp mặt. Nếu anh ta dám không đến, cuộc gặp gỡ của hai người quả thực không mấy vui vẻ. Cả hai đều nghĩ đối phương đang giả vờ giả vịt, nhưng rốt cuộc Sa Mỹ Hoa vẫn là người sốt ruột hơn, chủ động cởi bỏ cổ áo. Lưu Hải Quân lập tức quẳng những người khác ra sau đầu. Khi đội bảo vệ của nhà máy cơ khí xông vào kho cũ, chỉ nhìn thấy 2 thân hình trắng héo. Có người nặc danh tố cáo có kẻ đang trộm đồ trong kho cũ.
Kết quả là đang vụng trộm. Tiếp đó, ban bảo vệ ở trong kho đã phát hiện ra những bức thư tình hai người viết cho nhau. Điều khiến nhà máy và huyện phẫn nộ là đôi uyên ương vụng trộm này lại đang bàn nhau trốn sang Hồng Kông. Cuối cùng Lưu Hải Quân bị kết án 20 năm, đày đi Đại Tây Bắc. Sa Mỹ Hoa bị tổng hợp nhiều tội danh, kết án 30 năm. Nơi phải đi là một vùng núi xa xôi. Công việc của cha mẹ cả hai đều mất sạch. Con trai của Sa Triều Quý cũng bị tống lên chuyến tàu đi biên cương. Trương Hồng Thành nhìn tờ thông báo nhập học do nhà máy gửi đến, lại nhìn qua một cái. Trương Ngọc Mẫn đang lau chùi bằng tốt nghiệp cấp 3 của mình. Trong lòng anh bỗng nảy ra một quyết định. Trở về phòng mình, lập tức dùng ngay cơ hội sử dụng chiếc phong bì cũ của ngày hôm nay. Bảo Hồ Bành Tử nghĩ cách kiếm một ít tem phiếu địa phương. Mấy ngày nay, Hồ Bành Tử lại liên tục bán đi vài con tem. Trong tay đã có tiền. Việc quét mua tem phiếu trên mạng cũng như tiền cứu diễn ra cực kỳ thuận tiện và nhanh chóng. Anh ta đều tìm đến những tổ chức đấu giá có uy tín. Vì Trương Hồng Thành đã nhắc nhở Hồ Bành Tử rằng mặc dù thu mua từ tay người sưu tầm sẽ rẻ hơn một chút, nhưng cũng dễ dính phải hàng giả không nhìn rõ được. Chỉ cần có một chút vấn đề thôi thì ở chỗ tôi sẽ là chuyện tài đình. Trương Ngọc Mẫn sau khi tốt nghiệp thì ở nhà. Mấy ngày nay, con bé cứ luôn thu dọn các loại sách vở và giáo trình của mình. Trương Hồng Thành biết em ấy định mang những thứ này ra trạm phế liệu bán để kiếm chút tiền tiêu vặt khi xuống nông thôn. Hai anh em vất vả xách mấy bó sách lớn, đi bộ hơn một dặm đường. Cuối cùng số tiền Trương Ngọc Mẫn nhận được chỉ vỏn vẹn 2 hào 1 xu. Trương Hồng Thành không vội rời khỏi trạm phế liệu. Anh phải xin vài cuốn sách cũ mang về. Chuyện ai đó ở trạm phế liệu tìm thấy. Tiền giấy hoặc tem phiếu kẹp trong sách cũ không phải đến đời sau mới có. Loại chuyện này rất thịnh hành ở khu nhà máy. Trương Hồng Thành muốn mượn lời đồn này để tạo ra một nguồn gốc hợp lý cho số tem phiếu trên người mình. Tất nhiên việc anh chọn sách cũng có quy luật. Anh đều tìm những cuốn trông có vẻ như đã để ở đây từ rất lâu rồi. Đây là để khiến mẹ kế và em gái không phải lo lắng sau này sẽ có chủ nhân của số tiền và phiếu tìm đến tận cửa. Trương Ngọc Mẫn biết Trương Hồng Thành không phải là người ham đọc sách. Thấy anh trai chọn liên tục mấy cuốn sách rất cũ, con bé đã đoán được ý đồ của Trương Hồng Thành. Lúc thanh toán, Trương Hồng Thành thấy được từ ánh mắt nhân viên trạm phế liệu một ý cười ẩn giấu. Ôi trời, mấy gã này chắc chắn đã lật qua toàn bộ số sách này một lượt rồi. Về đến nhà, Trương Hồng Thành nhân lúc em gái đi rửa mặt rửa tay, đã lấy một ít tiền và phiếu trên người, nhanh chóng nhét vào giữa các trang sách cũ này. Thậm chí ngay cả 2 cuốn truyện mà Trương Ngọc Mẫn mua về cũng bị anh nhét vào mấy tờ. Anh, gì vậy? Em la hét cái gì thế? Sợ người khác không nghe thấy hả? Trương Ngọc Mẫn trừng mắt nhìn Trương Hồng Thành. Nhưng khi con bé thấy anh tìm được từ trong cuốn sách cũ trên tay một tờ 10 đồng thì lập tức quên luôn việc trả đũa. Nửa giờ trôi qua, Trương Ngọc Mẫn hoàn toàn ngây người. Vận may hôm nay cũng quá tốt rồi đi. Trong 2 cuốn truyện tiện tay chọn đại, không ngờ lại kẹp 12 đồng 4 hào và 13 cân phiếu lương thực. Mà vận may của ông anh cả này còn nghịch thiên hơn. Số tiền và phiếu tìm thấy từ hơn 10 cuốn sách đó chất thành một xấp nhỏ. Chỉ riêng tờ 10 đồng đã có 16 tờ. Còn có cả phiếu công nghiệp, phiếu xe đạp và hàng trăm cân phiếu lương thực địa phương. Con bé nhớ rõ những cuốn sách này của anh cả là lấy từ đống sách cũ dưới đáy cùng. Có nghĩa là những cuốn sách này ít nhất đã được để đó hơn 1 năm rồi. Loại mà chủ nhân cũ căn bản sẽ không bao giờ quay lại tìm nữa. Hôm nay vận may tốt như vậy. Trưa nay anh định không ăn ở nhà ăn nữa, mà ra tiệm cơm quốc doanh. Em có đi không? Anh bao đấy, đến đi chứ. Không ăn thì phí.